Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tối khuya tan làm về nhà, tôi bật máy tính lên, chuẩn bị thư giãn. Đinh dong, một email xuất hiện ở góc dưới bên phải của máy tính. Phần mềm kiểm tra tuyệt vời. Sau khi tôi nhấp vào, một hình ảnh đen trắng xuất hiện. Người phụ nữ trong ảnh khóe miệng nứt ra rất phóng đại, gần như muốn treo đến tận gốc tai. Một đôi mắt không có thần thái. Một đoạn văn bản màu đỏ máu xuất hiện dưới hình ảnh. Nếu bạn cảm thấy bức ảnh này bình thường, vui lòng thoát phần mềm thử nghiệm ngay lập tức. Nếu bạn nghĩ rằng bức ảnh này làm bạn cảm thấy không thoải mái, sau đó, xin vui lòng tiếp tục với các bài kiểm tra sau. Phần mềm kiểm tra tuyệt vời, mắt tôi sáng lên, đây có phải là trò chơi nhỏ mới không? Rất thú vị. Đặt cốc lên bàn. Một cơn đau ở bụng. Kinh nguyệt lại đến rồi. Vùng kín trong kỳ kinh nguyệt dễ sinh sản 6 khuẩn. Chọn băng vệ sinh tốt thực sự quan trọng. Trước đây luôn thích dùng. Ngoài ra còn có một loại băng vệ sinh cân bằng mới, sử dụng lớp mặt của vật liệu axit yếu gần với độ pH của vùng kín khỏe mạnh hơn. Điều này có thể ức chế hiệu quả 99% 6 khuẩn có hại ở vùng kín, giữ cho vùng kín của bạn khỏe mạnh và cân bằng trạng thái. Bao bì của nó vẫn là thiết kế có thể niêm phong nhiều lần, rất sạch sẽ và vệ sinh. Sau đó tôi nhấp vào tải xuống phần mềm này không lớn, cũng hơn 20.000 tỷ, nhấp vào mắt, lại một bức ảnh cô gái đen trắng nữa, tôi giật mình. Cô gái trong ảnh này trông rất lạ. Hai mắt rất rộng, miệng như con khỉ. Màn hình lúc này bật lên một đoạn văn bản. Nếu bạn cảm thấy hình ảnh này là bình thường, vậy chúng tôi khuyên bạn nên bỏ bài kiểm tra này. Nếu bạn cảm thấy hình ảnh này không bình thường, thậm chí gây ra cho bạn khó chịu, vậy bạn nhất định phải tiếp tục làm những bài kiểm tra sau đây. Sau đó hai tùy chọn bật lên bên dưới, tương ứng là tiếp tục và rút lui. Tôi nhìn vào bức ảnh đen trắng kỳ lạ trên màn hình, trong lòng nổi lên một hồi khó chịu. Nhấn tiếp tục. Màn hình lại hiện lên hai hình ảnh. Thông báo hệ thống. Vui lòng nhấp vào hình ảnh bạn cảm thấy là hủy hoại người. Một là một người trung niên đang mỉm cười, bức còn lại là một cậu bé đang mỉm cười. Chỉ là cậu bé này biểu cảm rất cứng rắn, đặc điểm khuôn mặt giống như ghép lại với nhau. Tại sao cậu bé này trông giống như một con rối, đồ chơi giống nhau? Trong lòng tôi thầm nói. Biểu hiện của người bình thường làm sao có thể cứng như cậu bé này? Nếu là người, không ngần ngại bấm vào bé trai. Nhấp vào màn hình để bật lên thêm hai bức ảnh nữa. Một là ảnh tự chụp của một người đàn ông mặt dài, bức còn lại là ảnh tự chụp của một người đàn ông trung niên. Quan sát cẩn thận một lúc, tôi kiên quyết nhấp vào người đàn ông mặt dài. Những người này đều có một đặc điểm, đôi mắt rất vô thần, mắt đờ đẫn, miệng cũng không tự nhiên lắm. Nói tóm lại là không có mùi vị con người. Tôi kết hợp hình ảnh của vòng trước, đi đến kết luận này. Tiếp theo là mấy vòng lựa chọn hình ảnh. Tôi chọn đúng tất cả mà không có ngoại lệ, cho đến vòng cuối cùng. Hình ảnh giường vừa lên xong, tôi hét lên. Đây không phải là hai hình ảnh trên màn hình. Một bên là một phụ nữ trông bình thường, người còn lại là anh trai tà ca hàng xóm của tôi. Chỉ thấy anh trai bên trái trong ảnh mở to mắt, mắt đờ đẫn, chỉ ngón tay vào sống mũi, khuấy miệng lên một cách kỳ lạ. Điều này quá đáng phải không? Đây không phải là phạm quyền hình ảnh của người khác sao? Lát nữa sẽ báo cáo cho bạn trò chơi ngu ngốc này. Tôi lên án trò chơi này. Nhấp vào ảnh của anh trai bên trái, bởi vì sau nhiều vòng luyện tập trò chơi, tôi liếc mắt liền nhận ra tà ca không phải người. Tiếng nhấp chuột rõ ràng của chuột vang lên. Một khoảnh khắc của thẻ tự nhiên màn hình, ngay sau đó hai lựa chọn bật lên. Xin hỏi bạn còn sống không? Có phải là một lời nguyền không? Thật là điên rồ. Tôi không sống ai làm câu hỏi cho bạn. Tôi đã nhấp vào có, càng ngày càng cảm thấy đây là một phần mềm giả mạo nhàm chán. Đột nhiên màn hình lại bị kẹt một chút. Khi tôi nghi ngờ máy tính, ngay cả khi bị nhiễm virus, trên màn hình liệt kê mấy dòng chữ lớn màu đỏ như máu. Chúc mừng bạn đã vượt qua bài kiểm tra. Chúng tôi sẽ đến đón bạn trong vòng 1 tuần. Xin đừng nói chuyện ngay bây giờ. Đừng mở cửa. Đừng trả lời bất kỳ cuộc gọi nào. Đừng để họ biết bạn đã tìm thấy sự bất thường của họ. Nếu sau 1 tuần bạn không nhận được bất kỳ email nào của chúng tôi, vậy chỉ có thể mời bạn tự cầu xin thêm phúc thôi. Màn hình máy tính nhấp nháy điên cuồng. Cuối cùng là màn hình xanh trực tiếp. Tôi vô tình phát hiện ra trò chơi nhận dạng người. Sau khi tôi mở ra và thử xong, mọi thứ trong cuộc sống bắt đầu trở nên không bình thường. Máy tính mở trò chơi cũng bắt đầu nhấp nháy điên cuồng. Bị nhiễm virus rồi, phần mềm này của nhiên có virus. Tôi tắt máy tính đang định khởi động lại. Nhưng lúc này, có tiếng gõ cửa. Tôi đứng dậy và tự hỏi là ai, nhưng nhớ lại văn bản trên máy tính vừa rồi. Do dự bên trong, đi chân trần ra ngoài cửa. Nhìn ra cửa qua mắt mèo trên cửa. Là anh Tả. Người gõ cửa chính là anh trai hàng xóm bên kia cửa của tôi. Tôi càng nhìn càng thấy sai. Biểu cảm của anh trai trái rất khác so với bình thường. Mắt đờ đẫn, khuấy miệng kỳ lạ tăng lên. Đây không phải là hình ảnh vừa rồi sao? Tôi đã bị sốc. Thân thể lập tức cứng đờ tại chỗ. Tôi cảm thấy một luồng không khí lạnh bốc lên từ đuôi, đánh thức một bộ da gà. Tà ca ngoài cửa hình như cảm nhận được cái gì đó,
đưa mắt lại gần mắt mèo. Tiếng gõ của hắn càng lúc càng lớn hơn, thậm chí biến thành đóng cửa. Âm thanh khàn khàn vang lên. Âm thanh va chạm với bánh xe máy. Mở cửa. Bang bang bang. Sức mạnh ngày càng lớn hơn. Tôi thậm chí còn cảm thấy khung cửa rung chuyển. Mở cửa cho tôi. Mắt tôi nhìn xung quanh, tìm kiếm vũ khí. Chính là nhớ đến một âm thanh. Làm gì vậy? Là giọng của dì Triệu bên cạnh. Sao vậy, Tả? Tại sao bạn lại gõ cửa nhà cô ấy vào ban đêm? Cháu trai tôi bị bạn đánh thức. Đang khóc đấy. Xoay đầu tìm âm thanh bên trái trong mắt khóe miệng nở một nụ cười kỳ lạ. Hướng về phía đi tới dì Triệu cười nói, tôi tìm hắn có việc. Ôi trời, sao nụ cười này của bạn lại kinh người như vậy? Dì Triệu nhìn nụ cười quỷ dị trên mặt anh Tả, dừng lại. Gặp chuyện không dám tiến lên, đừng có gõ cửa nhà người ta nữa. Chắc là đang ngủ rồi. Có chuyện gì vậy? Ngày mai lại tìm cô ta đi. Tối nay làm phiền hàng xóm cũng không tốt. Dì Triệu bỏ lại một câu nói rồi vội vàng rời đi. Mắt mèo. Tà ca nhìn chằm chằm bóng lưng dì Triệu như có chút suy nghĩ. Giây tiếp theo, đầu anh ấy quay lại ngay lập tức, hơi cúi xuống, dùng mắt mở to dán chặt vào mắt mèo. Lúc này, tôi sợ đến nỗi vội vàng lùi lại vài bước. Thật sự có người vĩ đại sao? Tôi tốn một cái tủ đựng giày để chặn cửa lại. Tôi định quay lại xem máy tính, xem còn gì nữa. Lời khuyên bị bỏ lỡ. Trở về phòng, thuận tay khóa cửa lại. Sau khi khởi động lại máy tính để bàn đã trở lại bình thường. Phần mềm thì sao? Giống như thế giới đã biến mất. Hình như đã để mắt đến tôi rồi. Điều đáng sợ hơn là người vĩ đại sống ngay bên cạnh tôi. Trong trí nhớ trước đây hình như không phải như vậy. Từ khi nào trở thành người vĩ đại? Hay anh ấy luôn là một người đàn ông vĩ đại? Điện thoại trên bàn rung lên. Mở ID người gọi ra xem là một cuộc gọi lạ. Tôi đột nhiên nhớ ra lời khuyên trên phần mềm thử nghiệm vĩ đại. Không thể nghe máy. Tôi không trả lời. Bật tắt tiếng thì để nó tự rung. Vào chăn. Mọi người đều biết chiếc giường có thể bảo vệ tất cả những bất ngờ kỳ lạ. Nép một lúc, giường dần ấm lên. Trái tim đang đập điên cuồng vì sợ hãi cũng chậm lại. Muốn đi vệ sinh. Một cơn ham muốn. Tôi nhìn vào cửa phòng. Vết nứt cửa giống như có một cái bóng của người phản chiếu vào. Bên ngoài có người đang chờ tôi ra ngoài. Tôi không dám động đậy trên giường, chỉ giữ nước tiểu trở lại. Đợi tôi dần ngủ thiếp đi. Đinh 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 đinh, đồng hồ báo thức điện thoại di động đổ chuông đúng giờ. Đánh thức tôi đang ngủ trên giường. Bỏ đồng hồ báo thức ra xem, 8 giờ rồi, rõ ràng là đang gặp nguy hiểm. Tôi còn có thể ngủ như thế này. Trên màn hình hiển thị tin nhắn điện thoại 99 cộng. Tôi mở ra xem. Cuộc gọi này từ 12 giờ đêm qua, cứ điên cuồng đến 6 giờ sáng mới dừng lại. Nhìn vào ID người gọi dày đặc. Trong lòng tôi nổi lên một trận lạnh lẽo. Miễn là tôi giả vờ không biết gì cả, chắc là họ không thể làm gì tôi. Mở cửa ra. Phòng khách không có động tĩnh, bốn phía yên tĩnh. Rửa vội, định ra ngoài bắt xe buýt. Mở cửa ra một khe hở. Dùng ánh mắt nhìn quanh một chút. Không ai gọi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, vừa đóng cửa lại. Một bài viết. Chỉ thấy Tà Ca mặt trước vô cảm đứng sau cửa, lặng lẽ nhìn tôi với đôi mắt trống rỗng của anh ấy. Cuối cùng cũng đợi được bạn. Tà Ca lộ ra một nụ cười cứng ngắc, nắm lấy cánh tay tôi. Anh Tà, tìm tôi làm gì? Bạn không biết sao? Đầu của anh Tà bị cong, hai con mắt kỳ quái đầu xoay một vòng. Tôi biết gì? Bạn đang nói gì vậy? Tà Ca, mau buông tôi ra đi, tôi đi làm muộn mất. Anh Tà dường như đang suy nghĩ, một lát sau đã giải phóng tôi. Tạm biệt anh Tà. Tôi không dám dừng lại nhiều hơn, bước chân nhanh chóng rời khỏi đây. Tôi vô tình tìm thấy một cái trò chơi được gọi là sinh vật vĩ đại. Sau khi tôi mở ra và thử xong, mọi thứ trong cuộc sống bắt đầu trở nên không bình thường. Máy tính mở trò chơi cũng bắt đầu nhấp nháy điên cuồng. Đi đi. Vừa ngồi xuống trạm làm việc, vai liền bị một đôi tay đặt lên. Quay đầu lại nhìn, là đồng nghiệp trời tốt với tôi, Băng Nguyệt. Bạn có biết rằng mọi người rất đáng sợ. Có chuyện gì vậy? Sao hôm nay bạn lại kỳ vậy? Ngày thường lơ đễnh rất nhanh có thể qua cả buổi sáng, nhưng hôm nay tôi cảm thấy rất khổ sở, đầu óc đầy người. Tại sao không kiểm tra trực tuyến trước? Có lẽ còn có thể tìm được gì nữa. Nghĩ rằng tôi sẽ mở công cụ tìm kiếm. Vĩ nhân là gì? Người vĩ đại có tồn tại không? Người vĩ đại có làm tổn thương người khác không? Cuốn sách đã tìm kiếm một loạt các mục, nhưng trên mạng lại không có ghi chép liên quan đến việc này. Bắt lấy tóc. Tôi không thể tin được. Không thể nào. Làm sao có thể không có một chút dấu vết nào? Nhưng bất cứ thứ gì xuất hiện trên mạng chắc chắn sẽ để lại một số dấu vết trên Internet. Có lẽ những thông tin này đều bị người ta xóa đi. Trong lòng tôi đang nghi ngờ, lại nghe được cách đó không xa phát ra một tiếng kinh hô. Tôi gõ cửa người đàn ông vĩ đại. Người giám sát cách đó không xa nhanh chóng đi đến bên cạnh Băng Nguyệt. Tắt máy tính của cô ta đi.
Bạn làm gì trong giờ làm việc? Đi ra với tôi đi. Đưa Băng Nguyệt ra khỏi văn phòng. Rất nhanh lại đến giờ tan làm rồi. Trước khi tan làm, tôi hỏi giám đốc Băng Nguyệt nói gì với bạn. Khi tôi lơ đễnh vào buổi sáng, máy tính đột nhiên bật lên một người tên là Vĩ Nhân. Các tập tin của phần mềm thử nghiệm. Đây tôi vừa run là tải xuống rồi. Trên đây là để bạn xác định một loại trò chơi gọi là sinh vật vĩ đại. Không có gì đâu. Tôi sẽ chơi như một trò chơi nhỏ. Ai muốn, ảnh của người giám sát phía sau cũng xuất hiện trên đó. Lúc đó, người giám sát trong bức ảnh đó rất đáng sợ. Lúc đó làm tôi giật mình. Đó là lý do tôi hét lên. Vậy giám đốc tìm bạn ra ngoài làm gì? Người giám sát kéo tôi ra ngoài và nhìn chằm chằm vào tôi một lúc, sau đó phía sau lại cười. Bảo tôi đi làm đừng lơ đễnh. Mê mông, không còn nữa. Tôi cảm thấy tồi tệ khi nghe điều đó. Xem ra giám đốc cũng là người vĩ đại. Tệ hơn nữa là Băng Nguyệt đã biết tin tức của người vĩ đại, bị lộ rồi. Về đến nhà trời đã tối rồi. Tôi không có tâm trạng để nấu ăn, ngẫu nhiên ngâm hũ mì rồi ngồi xổm trước máy tính. Ngón tay cào cào và bám phím máy tính, cố gắng tìm một chút dấu vết của người vĩ đại trên mạng. Cuối cùng tôi đã ở trong một diễn đàn cũ, cuối cùng tìm thấy một bài viết dài về người vĩ đại. Người vĩ đại xuất hiện vào đầu thế kỷ này. Họ thích bí mật quan sát hành sáu của con người và cố gắng thay thế người này sau khi làm chủ hoàn toàn. Trên đây chỉ là suy đoán cá nhân của tôi. Tháng 1 năm 2124, người vĩ đại sẽ dùng một loại năng lượng tương tự, không chắc chắn cách tồn tại. Họ sẽ bí mật theo dõi bạn. Tháng 2 năm 2124, thông qua quan sát tôi đã tìm được một người vĩ đại. Tháng 3 năm 2124, người vĩ đại trước khi bị người khác phát hiện, sẽ không làm trước. Nếu bạn đã được phát hiện bởi những người vĩ đại, vui lòng trốn ở nhà và khóa cửa ra vào và cửa sổ. Khi cần thiết, hãy cầm vũ khí bên cạnh để tự bảo vệ mình. Tháng 6 năm 2124, tôi phát hiện bên cạnh hình như có một người vĩ đại. Hành sáu của anh ta thật kỳ lạ, giống như một con robot vụng về. Vào tháng 7 năm 2124, người đàn ông vĩ đại này đã được chính thức. Vào tháng 8 năm 2124, những người vĩ đại đã rất thường không kiểm soát được ngũ quan của mình. Nói ra cũng không có logic, vì không thể kiểm soát tốt hành động của mình. Điều này khiến chúng thích bò. Tháng 9 năm 2124, hình như tôi bị tổ chức chính thức theo dõi. Tháng 10 năm 2124, tin nhắn này đã bị xóa. Tôi thấy bài viết ở đây, dường như đã bị xóa một phần. Cho lần cập nhật tiếp theo đã qua gần nửa năm rồi. Vì vậy, tôi đã ở bên dưới. Vào tháng 3 năm 2125, tôi đã học được rất nhiều điều. Bạn có thể chọn những gì bạn có thể nói để chia sẻ. Một thế hệ vĩ nhân chưa thể xác định nó từ đâu ra. Nhưng cách phân biệt chúng rất đơn giản. Ngôn ngữ hành động của họ đều không phù hợp với người thường. Thật kỳ lạ. Người vĩ đại dùng phương pháp đặc biệt để lột da người, sau đó lại vào và khâu lại. Đằng sau tất cả những vĩ nhân đều có một đường màu đen. Nếu như ở ven đường gặp phải loại người kỳ quái này, xin vui lòng tránh xa. Tôi đã rất ngạc nhiên khi nhìn thấy điều đến Băng Nguyệt trong ngày. Do dự một chút hay là gọi điện thoại đi qua. Bạn đã về đến nhà chưa? Về đến nhà rồi, giờ đang ăn cơm đây. Có chuyện gì vậy? Bạn đi khóa lại cửa trước đi. Tôi có chuyện muốn nói với bạn. Sao lại bí ẩn thế? Băng Nguyệt bi một tiếng. Vậy thì hãy nghe lời tôi, định đóng cửa. Khi Băng Nguyệt đi đóng cửa, mắt tôi chuyển sang nội dung trên màn hình. Tháng 4 năm 2125, theo thông tin nội bộ, người vĩ đại hình như đã xuất hiện thế hệ thứ hai rồi. Ngôn ngữ của họ, hành động đã vô cùng gần gũi với người bình thường, chỉ là đôi khi biểu cảm hơi cứng nhắc. Có lẽ đã có rất nhiều người vĩ đại trong chúng ta rồi. Cược. Tôi đang tập trung vào nội dung của màn hình. Bên kia điện thoại vang lên tiếng gõ cửa. Đừng mở cửa. Tôi hét vào đầu dây bên kia. Nhưng Băng Nguyệt đã đặt điện thoại xuống rồi, đặt tay lên nĩa tay nắm cửa. Tiếng mở cửa vang lên cùng với âm thanh của Băng Nguyệt. Giám đốc, tối nay bạn làm gì ở đây? Âm thanh vang lên. Ngay sau đó là tiếng gió ngột ngạt của Băng Nguyệt. Bạn định làm gì? Thế giới chúng ta đang sống thực sự bị xâm chiếm bởi những người vĩ đại. Để tránh bị người giám sát phát hiện, tôi nhanh chóng cúp điện thoại. Xem ra Băng Nguyệt đã gặp nhiều xui xẻo rồi. Đó là vì tôi đã không nói với cô ấy sớm hơn. Mắt tôi lại tập trung vào màn hình máy tính. Trượt chuột. Tiếp theo bài viết xuất hiện. Bản cập nhật của vĩ nhân đã kéo dài hơn nửa năm. Tháng 9 năm 2125, thế hệ thứ ba của những vĩ nhân đã ra đời. Đặc điểm của chúng là có một đường màu đen phía sau. Họ đã gần gũi với con người vô hạn. Chúng có ký ức của vật chủ, năng lực và thói quen. Có lẽ họ đã hòa nhập vào cuộc sống của chúng ta rồi. Chúng tôi chưa biết. Tháng 10 năm 2025, tôi đã xác nhận rồi. Họ đã một cuộc xâm lược quy mô lớn. Người đến sau. Nếu bạn có thể thấy tin nhắn này, hãy chú ý đến những người xung quanh. Dù sao đi nữa, chúc may mắn.
Mắt tôi nhìn xuống, bài viết gần như đã đến cuối. Trong giây lát, nỗi sợ hãi lớn lao ập đến trong lòng tôi. Người đăng bài cũng bị vĩ nhân phát hiện sao và đập vỡ nó. Trang web đã được làm mới. Tôi đang xem tôi thấy rằng tất cả các bài đăng trước đó đã bị xóa. Thả chuột ra, tôi yếu ớt hạ cánh tay, nhìn chằm chằm vào trần nhà với đôi mắt trống rỗng. Giám đốc công ty Băng Nguyệt bên cạnh. Tôi còn có thể tin ai nữa? Tôi có một linh cảm rất mạnh mẽ. Tối nay họ có thể tìm đến cửa. Bởi vì trong ngày, tôi đã tiết lộ một số tin tức vĩ đại cho Băng Nguyệt. Và nếu thế hệ thứ 3 thay thế Băng Nguyệt, vậy thì cô ấy sẽ biết rằng tôi biết những người vĩ đại tồn tại để giết tôi. Nhưng bây giờ chạy ra ngoài còn tệ hơn, không biết có bao nhiêu người vĩ đại đang nhìn chằm chằm bên ngoài. Nhìn xung quanh một vòng, ánh sáng trong phòng xua tan nỗi sợ hãi. Này, tôi nhớ năm ngoài tôi đã mua một cây thương. Lúc đó mua về là sợ nhà vào trộm, không có vũ khí. Lần này vừa vặn có thể có ích không? Tôi lật dưới gầm giường, lấy ra một cây thương dài khoảng 1m3, đặt vào chăn. Tôi tắt đèn và nằm lên giường. Tập thể dục ban đêm, tôi đã nằm xuống trong 4 hoặc 5 giờ. Cuối cùng cũng phạm phải khó khăn, mí mắt chớp chớp. Ngoài cửa có động tĩnh, đột nhiên xua tan nỗi buồn ngủ của tôi. Đến trưa, nắm chặt cây thương trong tay, mắt nhìn chằm chằm vào vị trí cửa. Qua ánh sáng bên ngoài, có thể nhìn thấy một bóng đen đang nhìn vào phòng. Hắn mở cửa và đi vào, rồi anh ta đến bên giường tôi và đứng đó, lặng lẽ nhìn chằm chằm vào tôi giả vờ ngủ trên giường. Hắn giống như cuối cùng không chịu nổi nữa, giơ tay về phía tôi trên giường. Được rồi, tôi hét lên. Nếu tôi không có cây thương, mở chăn ra, một xu đổ bùn đen của hắn xuống đất. Trong bóng tối mơ hồ cảm giác có chút ấm áp, bắn tung tóe vào mặt tôi. Tôi đưa tay mở đèn đầu giường. Chỉ thấy Băng Nguyệt trên mặt đất, đau đớn nằm trên mặt đất. Hắn nắm chặt ngực, cây thương với máng máu. Là tôi. Bạn điên à? Vẫn còn đánh tôi rút ra cây thương. Băng Nguyệt trên mặt đất một lúc liền không còn hơi thở nữa. Chưa đến 1 phút, Băng Nguyệt trên mặt đất sẽ sụp đổ khoảng 3 sợi lông. Tất cả đều là do lũ quỷ này gây ra. Tôi cố nén sự khó chịu, đặt Băng Nguyệt khô trên mặt đất vào túi. Tôi nên coi như là trả thù cho bạn. Hy vọng bạn có thể chúc phúc cho tôi ở dưới đó. Cuộn lại, tôi tìm thấy một đường màu đen dài đằng sau tảng băng. Đường màu đen. Trong bài viết đó cũng nói rồi, con người được ký sinh bởi những phía sau sẽ có một đường màu đen. Chỉ cần có thể nhìn thấy lưng người khác, tôi có thể biết hắn có phải là người hay không. Nhưng lúc này tôi lại gặp rắc rối. Giữa ban ngày ai sẽ lộ lưng cho bạn xem? Có công viên nước. Bây giờ là mùa hè, công viên nước chắc chắn là nhiều người. Hầu hết những người chơi với nước đều mặc tương đối mỏng. Tôi có thể nhân cơ hội đi quan sát một chút. Có con người bình thường không? Đặt dao trái cây trên tủ vào túi. Cây thương quá dài, mang theo cẩn thận. Tôi vẫn thả nhẹ bước chân đi đến bên cửa, nhìn ra qua mắt mèo ở trên. Cái nhìn này làm tôi giật mình. Tiếng kêu. Chỉ thấy Di Triệu thằng ngần người đứng ở ngoài cửa nhà tôi. Hắn cũng không nói gì, chỉ cười tê tét một cái miệng lớn kỳ lạ, hai mắt thỉnh thoảng còn xoay một chút. Tôi lại là người vĩ đại. Tay tôi lên dao rồi, không cho cơ hội sửa chữa. Bạn đang làm gì vậy? Giọng nói trầm khàn vang lên sau lưng. Tả ca không biết lúc nào đã đứng sau lưng tôi. Tôi hơi sợ, nhưng trong giây tiếp theo, những nỗi sợ hãi này biến thành cơn thịnh nộ không thể giải thích được. Anh Tả, tôi đang định đi tìm bạn đây. Nói xong, tôi cầm dao lên, bước về phía anh Tả. Tả ca sửng sốt, khóe miệng co giật không tự nhiên mấy cái. Tìm tôi làm gì? Đưa bạn lên đường. Tôi nói xong đã đi đến trước mặt anh Tả rồi, đâm vào một cái. Đừng đấu tranh nữa, một con ma như bạn không xứng đáng được sống. Tôi thấy Tả ca còn muốn phản kháng, thế là dùng hết sức lực đẩy hắn lên một bên tường. Bùm, bạn không thoát được đâu. Không thoát được đâu. Giải quyết xong hắn, tôi chạy về hướng công viên nước. Quả nhiên thế giới này đã bị vĩ nhân xâm lược rồi. Tất cả đều là vĩ nhân. Tất cả đều bị tôi đánh đi, đồ hại người. Ha ha ha, tin tôi đi. Họ thật sự không phải người, tôi không bị nhiễm bệnh, tôi không điên. Các người phải tin tôi. Thế giới này đã bị những vĩ nhân xâm chiếm rồi. Thưa ngài, theo chúng tôi hiểu, tù nhân này sau khi chơi một trò chơi trực tuyến nào đó, bắt đầu phát điên. Kể từ đó, bắt đầu đem những người xung quanh tưởng tượng như một vĩ nhân. Bắt đầu nói chuyện với những người xung quanh. Ngay cả sau khi cô ta ném đồng nghiệp thân thiết nhất của mình, toàn bộ da đã được lột ra. Bệnh tâm thần đột ngột. Để cô ta đóng cửa trước đi, cho cô ấy bình tĩnh lại, hỏi lại chuyện xảy ra và động cơ.